Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ tô màu bài vẽ thỏ và voi trên kinh khí cầu nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ tô màu trên kinh khí cầu trước nhé. Blue, blue. Green, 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 green. Là màu xanh lá cây nhạt nhé. Yellow green. Màu này là màu được pha giữa màu vàng và màu xanh lá cây đấy. Yellow green. Yellow. Red, red. Brown. Down the stream, merrily, merrily.
green, green. Gặp lại các em vào lần sau nhé. Goodbye.